ยืนทองnuôi tao hết vào thằng này ở đây buồn không trời Kromo jadi lagi soi thôi đã tức bay rồi hả tức bay tức bay nhớ nó bạc đó chỉ có đừng có sự kiện như cha trên ôn một nồi ấy con vẫn nói chung rồi làm đây lên tái em mất
suy cái nôm đôi ăn vào đây Bảy. chị qua tuần này tập ban ở đây gì ta sang tập đây thả cô mất thế cái nào à nghịch lôi à đây được chưa đâu à đây được chưa đâu à có nhặt chạm vào mày anh ấy lột cái bao lắm anh chặt bàn chặt thì thấy chặt bàn chặt thì đấy anh chết không á anh dễ không ăn đây anh đang lột cái ô nãy nấu nó coi được chưa cho ăn ở ấy Ôi, nó đi nữa nè.